lên đáp lời sông núi, lòng đi xin chia đi thằng sau, vì tương lai của dân cùng sống pha cái tên, làm sao cho nước sông từ nay luôn bước về, cho thầy phơi trên cơn đau, thủ nước lấy máu đào đem bao, nói gió nước biển phải cần giải nguy, người không thương luôn vững bền tâm trí, cùng cam quyết chiến đấu làm cho khớp lời vàng tiếng người đã làm cho đến muộn. Dành chương cho phúc mặc niệm, một phúc mặc niệm để ghi nhớ công đức tiền nhân các anh hùng dân tộc vì quốc phong thân. Phúc mặc niệm để tưởng nhớ đến đồng bào và chiến sĩ đã hy sinh trong công cuộc chiến đấu bảo vệ tự do. Phúc mặc niệm để thương xót cho hàng ngàn đồng bào chúng ta chịu đớn đau trong vùng kinh tế mới. Các chiến hữu đã gửi thân xác lại khóc núi ven sự trong một tù cộng sản. Phúc mặc niệm để tưởng nhớ đến hàng vạn đồng bào chúng ta kém may mắn trên đường tìm tự do đã gửi thân lại vùng biên giới và trên sóng biển mênh mông. Và sau hết, phúc mặc niệm để thương tiếc cho những thân xác Việt Nam đã vùi chôn đã quên người. Phúc mặc niệm bắt đầu. Chấm dứt. Tạo duyên minh lễ đặt vòng hoa, xin mời quý vị đại diện của bốn đơn vị sẵn sàng để đặt vòng hoa. Xin mời đại diện của Việt Nam Veteran Chapter 9, Hội Quân Cang Chiến Detroit, Cộng đồng người Việt Michigan và Hội Cựu Chiến binh Hoa Kỳ, Hội Cựu Chiến binh Michigan sẵn sàng. Lễ đặt vòng hoa bắt đầu. Lễ đặt vòng hoa chấm dứt.
Xin mời toán quân quốc kỳ tiến vào hội trường. U.S. Colaga. Chạy! Quay!